Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái bài số 2 của cái chương trình Inut của chúng ta, và qua được cái bài đầu tiên thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta phải thuộc những cái lệnh như là lệnh copy này, lệnh đổ màu này, xong rồi cho ảnh chui vào hình này. Đấy, ở đây mới có mấy cái nguyên tắc như vậy. Và trong cái phần đấy thì tôi đã chia sẻ cho các bạn về cái việc là khi thiết kế ra một cái banner hay một cái poster hay một cái gì đó thì các bạn phải để ý rằng là chúng ta phải chọn mấy cái tiêu chí như sau. Tiêu chí thứ nhất là chúng ta phải tạo ra một cái dấu ấn. Dấu ấn thứ nhất là cái ảnh của chúng ta phải ấn tượng này. Cái ảnh mà chúng ta không ấn tượng thì chắc chắn là khách hàng người ta cũng chả bao giờ người ta để ý đến cái việc mà các bạn, bởi vì các bạn đang làm vấn đề về truyền thông, và truyền thông thì ở trên mạng người ta có thể lướt qua, người ta sẽ xem lướt qua web, lướt qua Facebook, nhưng mà nếu ảnh của bạn ấn tượng thì người ta sẽ dừng chuột lại. Thì đấy là tiêu chí đầu tiên, là bạn phải ấn tượng. Nên chính vậy mà cái phần Photoshop tại sao tôi phải dạy cho các bạn là người tan biến rồi nước chạy xung quanh người ấy. Thực ra nó rất là cũ đối với designer, nhưng mà thực sự nó lại luôn luôn là mới đối với những cái người mà người ta chưa bao giờ nhìn được, người ta chưa bao giờ làm được. Và đối với khách hàng thì đấy là một điều người ta thích thú. Chứ còn nếu mà xét trên tiêu chí về mỹ thuật thì chưa chắc cái này đã là đẹp nhá, các bạn nhớ nhá. Hồi xưa tôi đã từng dạy học sinh là nếu mà chúng ta không làm đẹp được thì chúng ta làm cho nó khác biệt đi, và cái sự khác biệt đấy là cái giá trị của chúng ta làm không giống thật, nó hơi khác biệt. Thế thôi nhá. Rồi, ok. Thì bây giờ hôm nay chúng ta vào bài số 2 thì tôi sẽ nhắc lại cái bài số 1 một tí, là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái khổ giấy là 61/21/2.7 và chúng ta ấn một click, chúng ta tạo khổ giấy thôi. Mọi người có nhìn được cái khổ giấy chưa nhỉ? Alo. Alo. Rồi, sau khi mà các bạn nhìn được khổ giấy thì tất nhiên là có nhiều người bảo thế ơi, nhưng mà em không thích cái biểu tượng click này đâu, em thích nó bình thường được không? Thì ok, chúng ta chọn cái document thôi, và chúng ta tất nhiên là chúng ta ấn sổ xuống, chúng ta sẽ chọn là không, và ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy này, cái biểu tượng của chúng ta sẽ mất làm sao hả? Đâu rồi? Ok, đây là vùng clip mà, rồi Ctrl chữ, đúng rồi, mất rồi. Và thứ hai, các bạn ấn vào Ctrl Shift H cho tôi. Ctrl Shift H là full màn hình, Ctrl Shift H là trở về màn hình full màn hình, để nhiều lúc mà khi tôi làm thì tôi sẽ không bị ảnh hưởng giữa cái màn hình của nó, được không ạ? Ok, Ctrl Shift H. Tiếp tục, sau khi mà đúng đây thì chúng ta sẽ quay trở về với cái thuộc tính đầu tiên hôm trước tôi đã dạy cho các bạn, đó là tôi sẽ vẽ một cái hình. Và hôm nay thì chúng ta sẽ học một cái lệnh rất là hay, đó là lệnh công cụ phím ma. Công cụ phím ma giống như trong Corel của chúng ta, nó có cái lệnh đó là Ctrl Q với F10, chính là chỉnh các đối tượng hình thể của đối tượng đó. Ví dụ vậy thì cái công cụ A này nó có tính năng như sau, nó có tính năng là điều khiển những cái điểm của đối tượng. Ví dụ một đối tượng hình chữ nhật thì nó gồm có 4 điểm, thì chúng ta sẽ điều khiển 4 cái điểm đó. Còn nếu mà hình nhiều điểm hơn thì chúng ta sẽ điều khiển nhiều điểm hơn. Và trong cái quy trình đấy thì người ta có hai loại sử dụng thôi. Thứ nhất là chúng ta sử dụng bằng cách là quét qua điểm, và thứ hai là chúng ta tích vào cái điểm đó. Có hai cách sử dụng với nhau. Vậy đi trường hợp nào thì chúng ta sẽ dùng quét qua, và trường hợp nào thì chúng ta sẽ chọn vào tích điểm, thì các bạn sẽ để ý màn hình cho tôi một tí. Rồi, ok, chúng ta sẽ chọn vào màu. Ok, hôm nay tôi yêu màu tím, tôi sẽ chọn màu tím vậy. Được không ạ? Ở trong lớp mình có bạn nào thích màu tím không? Alo? Tím mộng mơ hả? Tôi đang hỏi là có thích không, ai chỉ biết tím mộng mơ. Rồi, ok, các bạn nhìn này. Vậy thì sau khi mà chúng ta chọn vào đây thì chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau, là chúng ta sẽ làm cái Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên, tôi sẽ đẩy như này. Và tất nhiên tôi sẽ chọn cho nó một cái màu, đó là màu vàng, bởi vì đây là sự đối nghịch. Các bạn nhìn không? Tiếp theo phần này thì tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B, thì những cái gì mà copy xuống dưới thường thường nó to ra, nên tôi sẽ kéo từ đây, tôi kéo phát to ra. Và lúc này tôi giảm cái opacity đến 50%, rất là đơn giản này rồi. Mình làm đến đâu được đến đấy, được không? Ok, 50. Ctrl Shift 50, ok. Shift 50. Rồi, Enter. Rồi, sau khi bạn đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã chuyển độ xong, và ở đây thiết kế chúng ta cần nhất là sắc lỗ đã có rồi, tỷ lệ thì sẽ ra sao? Vậy thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy là khi một đối tượng công cụ phím ma của chúng ta nó có tính năng là điều khiển một dịch chuyển điểm của đối tượng, thì
Chúng ta chọn vào cái công cụ phím A và chúng ta quét qua 1 điểm thì sẽ dịch chuyển được 1 điểm. Chúng ta quét qua 2 điểm thì chúng ta sẽ dịch chuyển được 2 điểm. Và chúng ta muốn quét qua 3 điểm thì chắc chắn là bạn phải giữ shift rồi. Quét qua 2 điểm và giữ shift, chọn vào đấy. Thế là chúng ta sẽ làm sao ạ? Giữ shift quét qua 2 điểm nữa thì chúng ta sẽ làm sao dịch chuyển được 3 điểm. Và tất nhiên để muốn điều chuyển như 4 điểm thì chúng ta phải làm bằng tay gì? Đó là chúng ta trở về phím V thôi, bởi vì 4 điểm thì khác gì trở về V đâu, đúng không ạ? Đó, cách đơn giản như vậy thôi. Vậy trong trường hợp này thì các bạn sẽ thấy đây là một bản thiết kế của tôi và tôi sẽ copy ra và hoặc là tôi sẽ điều chỉnh nó bằng cách như sau. Tôi sẽ chọn cái điểm này, tôi quét qua cái điểm này, các bạn nhìn thấy không? Ok, tôi quét qua. Ok, và sau khi tôi quét qua điểm đó thì tôi sẽ cầm điểm đó tôi kéo, thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra, đó là gì ạ? Trong cái công cụ input của chúng ta là khi mà chúng ta chọn vào cái điểm công cụ phím A mà quét qua, chỉ cần chạm vào cạnh, chạm vào điểm của đối tượng, bất cứ một đối tượng nào trong đó thì chắc chắn là chọn nó. Nên chính vì vậy mà trong trường hợp này chúng ta không thể dùng phương pháp đó là quét qua đường. Vậy thì cái phương pháp mà quét qua nó chỉ sử dụng trên cái nền tảng đó là đối tượng tồn tại độc lập thôi. Còn những đối tượng mà nó nằm trên nhau, nó là những cái bản thiết kế như này thì các bạn sẽ không bao giờ chọn được cái công cụ phím A của chúng ta quét qua. Nên chúng ta sẽ chọn một công cụ phím A của chúng ta dùng phương thức đó là tích vào cái điểm của đối tượng của chúng ta. Ok, vậy chúng ta sẽ tích vào đây thôi. Ok, tôi sẽ chọn vào đây 1 điểm. Tôi sẽ chọn vào đây 1 điểm và tôi dịch chuyển xuống đây. Các bạn nhìn em mà. Ok, và tất nhiên tôi sẽ chọn vào đây 1 điểm và tôi sẽ chọn vào đấy. Và trong quá trình khi làm thì các bạn nhớ một điều rằng khi hai cái đối tượng này xô lệch với nhau thì nó tạo ra một cái ngẫu hứng về mắt. Cái mắt của bạn nó sẽ không bị buồn chán nữa, bởi vì lúc nào chúng ta theo ngang, cứ ngang rồi lại ngang, chán chết. Bây giờ chúng ta phải làm nào? Ok, vậy thì chúng ta phải đưa xô lệch như này thì lúc này nó sẽ suy ra, nó sẽ sinh ra những cái thể loại bố cục liên quan đến cái giá trị mà chúng ta đang làm. Đó là bố cục gì? Tự do, và bố cục nó mang tính chất sáng tạo và nó mang nhiều cái cảm xúc nhiều hơn, bởi vì các góc cạnh của đối tượng hình của chúng ta nó không bằng nhau. Ok, và tôi sẽ chọn một điểm, tôi sẽ đẩy lên, bởi vì trong một phiên bản này thì cái hình này là từ đây đến đây là to, và từ đây lên là vừa, và từ đây đến đây là nhỏ. Bởi vì trong một phiên bản của cái hình của chúng ta đã có sự so sánh rồi, mà để muốn làm ra một giá trị về quảng cáo thì bất cứ đối tượng nào cũng phải so sánh. Ví dụ khi bạn muốn đặt một sản phẩm lên trên một cái nền đậm thì sản phẩm nó phải làm sao sáng hơn, đúng không ạ? Và cũng tương tự như vậy, các bạn nhớ một điều rằng chúng ta tìm ra tất cả các cặp về tương phản thì sau này cái bản thiết kế của bạn luôn luôn làm dám nói là ổn định. Tôi đang nói là ổn định thế nhá, chứ không phải nói là xuất chúng nhá. Nào rồi, vậy thì sau khi mà làm xong đến đây thì tôi lại chọn vào đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl V bỏ. Ctrl C và Ctrl V bỏ là copy xuống dưới. Mà đã là copy xuống dưới thì phải làm sao là to rồi, đúng không ạ? Mà đã là to rồi thì chúng ta phải giảm độ xuống, bởi vì làm sao chúng ta phải đi theo độ mà. Lúc này chúng ta chọn vào công cụ phím A và chúng ta chọn vào đây 1 điểm, chúng ta kéo vào đây. Và tất nhiên là trong quá trình khi này thì bạn tích vào đây 1 điểm và bạn đẩy lên trên cho tôi thì bạn sẽ nhìn thấy được không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái phiên bản về thiết kế của chúng ta bắt đầu là mang những khẩu vị nó nhẹ nhàng hơn và nó tối ưu cho các bạn rồi. Và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn thấy cái công cụ phím A chúng ta mà có tính năng gì nữa, bởi vì sinh ra phiên bản CC 2017 đến 2019 đến 2020 và đến 2022 thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là khi chọn vào công cụ phím A nó có tính năng cực kỳ tuyệt vời, đó là tính năng làm mềm cho sản phẩm. Đó là khi bạn tích vào nó thì nó xuất hiện một biểu tượng, đó là cái điểm chốt này, nó là tạo sự vo góc cho đối tượng đây nhá. Ok, và các bạn kéo đây phát thì tự khắc là tôi vào góc thôi, các bạn sẽ nhìn thấy này, đấy rất là đơn giản. Và tất nhiên là tôi sẽ chọn vào đây đó. Và tất nhiên là hình của chúng ta đẹp hơn và mềm mại hơn, đấy là chuyện đương nhiên rồi, chúng ta làm mềm mại đẹp hơn là đúng rồi gì nữa, đúng không ạ? Rồi vậy thì bây giờ người ta mới sinh ra cái câu chuyện này, vậy thì làm thế nào để tạo ra những cái phiên bản thiết kế khác nhau thì được, tôi có thể làm được điều đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ luyện thêm một cái giá trị nữa, được chọn vào đây, tôi kéo vào đây một tí nữa cho các bạn. Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và copy từ trái qua phải, và tất nhiên tôi lại chọn một cái màu. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi công cụ phím A của tôi chọn vào đây 1 điểm, và lúc tôi phải điều chỉnh bằng công cụ gì kéo này, các bạn nhìn là kéo sang trái, kéo sang phải, nhưng để muốn thẳng hàng như thế này thì giữ hộ tới cái phím Shift. Shift là tạo ra giá trị cho các bạn thẳng hàng. Và sau khi thẳng hàng xong thì bạn sẽ chọn vào đây, bạn chọn vào đây cho tôi, nhìn không ạ? Rất đơn giản. Rồi sau khi đã làm xong tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B, Ctrl C và Ctrl B. Ctrl B là copy xuống dưới.
Đã là copy xuống dưới thì thường thường phải to hơn. Ok, kéo to là đã tính sau. Chúng ta chọn vào giá trị 50%. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào công cụ phím A cho tôi kéo xuống đều một tí, tôi tạo sự xô lệch và cái này tôi sẽ đẩy vào đây. Ở đây thì chúng ta thống nhất và cùng cái quan điểm một tí về cái vấn đề về tạo ra những cái hình chi tiết trang trí cho thiết kế của các bạn. Thì đây là hình trang trí là nó đã chỉ là chi tiết phụ thôi. Mà đã là chi tiết phụ thì đừng có nhiều bạn làm cái này to khủng khiếp như này luôn. Trời ơi, tất nhiên là làm đúng lệnh rồi nhưng mà nó bị thô. Chúng ta phải tập luyện với những giá trị, chúng ta làm đẹp dần đi. Đừng bao giờ làm thô như này nữa, mà chúng ta đã tập luyện qua Photoshop rồi mà, đúng không ạ? Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây và tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B, lại copy xuống dưới, lại đẩy ra đấy. Đấy, câu chuyện của chúng ta học đồ họa nó như vậy đấy. 30%. Chúng ta chọn phím A, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta một điểm. Đó, bạn nhìn không ạ? Tôi sẽ cầm vào đây, tôi kéo vào đây. Đó. Rồi, chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta kéo vào đây. Cũng chia sẻ cho mọi người biết là khi mà chúng ta học đồ họa thì có rất nhiều những nền tảng kiến thức khác nhau. Nhưng có những người ok nói hẳn đầm rất hay, nhưng nói thật cho các bạn biết, chắc ra ngoài đời đi thi đấu mà làm về thiết kế cho khách hàng chắc có lẽ là không bao giờ chọn được nha. Ok, tiếp theo sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ có được cái nền tảng này. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên. Mà đã là copy lên trên thì thường thường nó phải làm sao ạ? Nó có nhỏ lại không? Đúng các bạn. Nào tôi sẽ cầm cái tôi kéo vào trong. Thế là tôi đã có được một cái nền tảng cho các bạn, đó là màu xanh này. Tôi chọn một phím mà. Và tất nhiên để muốn copy chính xác và kéo chính xác thì tôi ấn vào phím Z, quét qua như này thì chắc chắn các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm này của tôi sẽ làm sao ạ? Nó sẽ chính xác hơn rất là nhiều. Đấy, tôi đẩy lên như này là nhiều rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì cũng giống như là cái phiên bản kia thôi. Tôi muốn tạo ra sự mềm mại cho đối tượng thì tôi tích vào đây một điểm, có đầu điểm tốt là tôi kéo đây. Có nhiều người bảo là tại sao thầy ơi, tại sao thầy không chơi một cái trò là thầy chọn cái điểm ngoài và chọn điểm trong như này này? Thì có phải là thầy kéo được cả hai cái không ạ? Đây, tôi sẽ phóng to cho các bạn dễ nhìn này. Chọn công cụ phím A, giữ shift cho thời gian bên trong, chọn cái kéo ở đây thì tôi đảm bảo cho bạn biết cái đường cong này chưa chắc đẹp. Anh nghe cái này phải vo vào tí nữa thì đẹp hơn. Thì trong khi đó thì tôi lại chơi kiểu miên liền nên là chỉ được nhợi thôi. Cầm ấy, tại sao tôi không làm như này? Sau đó tôi chọn đây và tôi sẽ dựa mắt của tôi. Các bạn có nhìn thấy không? Đường cong sẽ rất là mượt mà khi mình làm. Tất nhiên nếu mà có một thì tất nhiên là kéo thôi, cần gì phải suy nghĩ làm gì cho nó đau đầu ra, đúng không? Rồi, đã xong. Và lúc này để muốn tạo ra một phiên bản thiết kế thì các bạn biết là trong Inode nó làm rất là nhanh. Đó là gì? Đây là đối tượng của hình của chúng ta. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên. Và khi copy lên trên thì tôi sẽ đảo giữa vị trí giữa nét và màu cho nhau. Đây là màu của tôi đang là màu vàng và nét của tôi là nét không có gì. Và chính vì vậy thì tôi sẽ phải làm cái gì ạ? Tôi sẽ đảo cho nhau thì bằng cách nào? Đó là Shift X. Shift X chính là đảo màu và nét cho nhau. Và khi đảo màu nét cho nhau thì cái câu chuyện của chúng ta làm rất là nhanh. Shift X. Các bạn nhìn Shift X kia thì cái này của tôi là nét này. Các bạn nhìn này, tôi cầm kéo ra ngoài cho bạn xem. Có nhìn thấy cái nét tôi không ạ? Mọi người có nhìn thấy cái nét này không nhỉ? Alo. Rồi, vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn, tôi cho lên trên được không? Ctrl Shift hoặc vuông bên tay phải lên trên. Thấy chưa? Có cái nét. Vậy cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F, tôi ấn Shift X. Lần thứ hai tôi ấn cho lên trên tất cả thì có phải là lúc này tôi có hai cái nét đâu ạ? Các bạn nhìn không ạ? Với cái tiêu chí này thì tôi nói thật cho các bạn biết, bạn đặt cái gì vào cũng dễ đẹp, bởi vì bố cục đẹp, bố cục an toàn thì đặt cái gì vào cũng an toàn luôn. Ok, và lúc này chúng ta sẽ chọn vào Ctrl, chúng ta sẽ paste vào, và tất nhiên là cái này nó rất là hợp với đồng hồ nên tôi sẽ chọn vào đồng hồ. Ok. Và tại sao lại có nhiều người cứ bảo là thầy Khánh ơi, tại sao thầy không dạy cái chủ đề khác? Đúng rồi, tôi dạy cho bạn, tôi có thể làm được nhiều chủ đề khác nhau. Nhưng tại sao các bạn đây là bởi vì cái hồ sơ chúng ta muốn đẹp thì chúng ta cứ chọn những cái dễ làm là chúng ta làm điểm đã, rồi còn về sau thì chúng ta sẽ next sau, được không ạ? Ok, chúng ta chọn vào đồ họa. Và trong cái này thì tôi sẽ kéo xuống một tí, ở đây tôi có nhiều cái sản phẩm cho các bạn về đồng hồ 1, đồng hồ 2 và đồng hồ 3. Tất nhiên cái ảnh này chúng ta sẽ chọn một cô gái, một là xinh gái, hai là sẽ làm sao đó là sẽ phải là đẹp trai, để tùy theo các bạn, và ba là người nổi tiếng, bởi vì đây là giá trị người ta gọi là điểm hút, giống như tôi đã phân tích cho các bạn rồi. Ok, và sau khi mà tôi chọn xong cái này thì tôi sẽ chọn một cái cô gái chẳng hạn, thì ví dụ có những các bạn thì tôi chọn như này,
Và sau khi tôi chọn xong tôi chỉ việc vẽ ra một cái biểu tượng chiều cao đúng như này. Để muốn cho ảnh cô gái chui vào trong cái hình gì phải nằm ở dưới tất cả bằng Ctrl Shift hoặc vào bên trái. Tôi chọn vào đối tượng này và tôi ấn vào Ctrl số 7 thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao tôi đã có hình rồi. Các bạn nhìn xem, lúc này nó có những cái tia này các bạn nhìn. Và có nhiều người bảo là thấy vậy thì cái tia này thì em có thể đặt cho nó nhiều cái giá trị khác nhau được không? Ok, vậy thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Các bạn có nhìn thấy cái transparency này nó có một tính năng cực kỳ thú vị, nó giống như Photoshop của chúng ta, nó có tính năng hòa trộn nó, nhưng nó lại không thể nào bằng Photoshop bởi vì nó không có phím. Các bạn nhìn không ạ? Nó đều có tính năng này, hòa trộn các kiểu này, shortline rồi overlay các kiểu này, nhưng mà vấn đề là nó sẽ không bao giờ được như Photoshop được nha. Và lúc này chúng là hệ màu chúng ta đang dùng trên hệ màu là CMYK. Và tất nhiên màu này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu đó là màu trắng. Màu trắng thì khi hòa trộn thì nó rất là dễ, các bạn nhìn không ạ? Và cái màu này thì các bạn tôi đang chọn là 230 thì tôi sẽ đẩy lên để làm sao nó mạnh hơn, các bạn nhìn không ạ? Ok, cũng tương tự như vậy, tôi chọn cái hình này, tôi chọn là y ngắn chỉ thẳng sang bên này, câu chuyện của chúng ta copy được rất là dễ dàng. Đó, một phiên bản thiết kế thì đôi lúc cần gì phải nhiều đâu, tích đúp vào đây, đẩy sang một tí để nộ cái đồng hồ ra, bởi vì tôi quảng cáo đồng hồ chứ tôi chả quảng cáo khác làm gì cả. Rồi sau khi đã làm xong tôi chọn màu tím xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có màu tím rồi. Thì việc còn lại là tôi sẽ chọn cái gì? Tôi chọn vào file, tôi chọn vào phấn cái công cụ một cái page và tôi chọn vào logo. Và hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một trong những chiêu thức mà dành cho việc logo các bạn đi kiếm ở trên mạng, ví dụ logo Omega, logo cái khác, tôi thích Rolex chẳng hạn thì tôi chọn cái đấy, đúng không? Rồi kéo ra ngoài nhé, các bạn nhìn này, đây là cái logo của Rolex và với điều kiện là cái logo này ảnh nó phải rất là to thì chúng ta sẽ có một cái rất hay là biến ảnh trở thành đối tượng vector. Và đây là một trong những cái tiêu chí dành cho những bạn nào mà biết tô màu. Tô màu nghĩa là sao ạ? Sau này chúng ta đi làm thiết kế áo thun, chúng ta đi kiếm một cái hình ảnh, cái ảnh này lấy trên mạng nó bị vỡ quá không làm được, vậy thì tôi sẽ bày cho các bạn một chiêu thức là bạn đi lấy cái ảnh ấy về đi, bạn in ra khổ giấy A3 cho tôi và bắt đầu đặt trên một tờ giấy can, bạn dùng bút chì bạn tô lại cho tôi và dùng cái bút mà theo kiểu màu đen đấy bạn tô, sau đó bạn chụp lại cho tôi, thì có phải vào đây thì chúng ta sẽ biến nó trở thành vector được không ạ? Mà đã trở thành vector thì câu chuyện của chúng ta là thiết kế áo thun đấy là chuyện đương nhiên rồi, nhưng cái hình ảnh của chúng ta đâu có nhất thiết phải là quá vẽ được đâu, bởi vì chúng ta đi nắp ghép thông minh mà, chúng ta đi lấy một số cái hình ở trên mạng về. Có nhiều người bảo tôi là ôi dạy người ta đi ăn cắp đâu, không, các bạn nhầm nhá, ăn cắp nó khác, các bạn nhớ nhá, ăn cắp nó khác. Vậy thì cái câu chuyện là nói một câu chuyện vui là nếu chúng ta phạt thì sẽ phạt ai? Phạt những cái ông nào mà gọi là để hớ hênh, đúng không ạ? Chứ còn là cái thằng ăn cắp thì chưa chắc đã phạt đâu, nhưng ông hớ hênh kích thích cái lòng mà ăn cắp của người ta, đúng không ạ? Nhưng vấn đề là có nhiều người đưa lên trên mạng còn đóng cả bản quyền vào, lấy làm sao được. Còn những cái ông mà sẵn sàng bỏ ra ngoài, cho ra ngoài không đóng bản quyền, có nghĩa là ông sẵn sàng ông cho người ta mà. Các bạn đồng ý tôi điều này không ạ? Nên là vấn đề là khi người ta đi lấy một cái sản phẩm ý tưởng của người khác thì hãy biến cái ý tưởng đấy trở thành cái của mình, nhưng có ý thức. Cái từ có ý thức nó khác hoàn toàn nhé, bạn nhớ nhé, là biến cái của người ta trở thành cái của mình nhưng có sự sáng tạo của mình, đúng không ạ? Chứ tôi cho bạn biết là nếu bạn mà cái sự sáng tạo bạn kém, tôi đưa cho bạn làm có gì xấu, còn xấu điên hơn là cái của tôi đầu tiên này. Rồi ok, vậy thì lúc này các bạn sẽ nhìn vào đây, đây là cái logo, nó là ảnh. Và sau khi là ảnh thì các bạn sẽ để ý trên cái thanh thuộc tính ngang phía trên của tôi, đó là image. Image chính là cách biến ảnh trở thành vector, đúng không ạ? Ok, chúng ta nói thấy thôi. Thì ở đây nó có rất nhiều tiêu chí cho bạn, khi bạn tích một cái thì sao ạ? Đó, vậy thì ngay tiếp nó sẽ đưa chúng ta về cái phiên bản, đó là phiên bản của màu. Và cái màu này thì các bạn sẽ thấy rằng nó chỉ là đen trắng thôi, đồng ý không ạ? Và khi trở thành đen trắng rồi, bạn thấy là bạn rất là ưng ý với cái phông chữ như thế này nha. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm nào? Chúng ta sẽ ấn vào expand là đồng ý với những cái hình ảnh này trở thành vector, ấn ok thôi. Và sau khi làm xong thì tôi chỉ việc làm thao tác là chuột phải chọn vào đối tượng này đang ở group, tôi chọn vào ungroup và tôi xóa cái này đi. Rồi ok, tôi chọn vào cái này, tôi xóa đi bằng delete. Rồi xong rồi, logo tôi đã xong, và logo này bằng vector nhá, các bạn nhớ nhá. Và lúc này chúng ta chơi một trò như sau là tôi sẽ chọn một, tôi giữ shift chọn 2, chọn 3, chọn 4 rồi chọn 5. Các bạn có thấy mệt thì chọn đối tượng nhảy có thêm mệt không? Có nghĩa là
Khi chúng ta muốn chọn nhiều đối tượng thì chúng ta giữ phím shift chọn một đối tượng nha, giữ phím shift chọn đối tượng số 2 và giữ shift chỉ chọn đối tượng số 3, có nghĩa là chọn nhiều đối tượng bằng phím shift. Nhưng như này thì chọn lâu quá, không chơi chọn này được. Thì tôi bật mí cho một giá trị như sau, đó là cách chọn đối tượng nhanh. Mà chọn đối tượng nhanh trong inload thì chúng ta phải làm bằng cái nào? Ok, tôi quét qua cả này. Đấy các bạn nhìn nhá, tôi quét qua rất là dễ dàng. Và đi thấy ơi, nhưng mà quét qua thì lại dính vào cái nền thì bây giờ tính làm sao? Bây giờ thì chúng ta giữ thêm phím shift tích vào riêng cái nền, đó là gì? Loại trừ cái ông này đi. Thì lúc này tôi chọn nào logo xong rồi, và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl G là group lại, và Ctrl Shift G nó tách ra. Cũng tương tự như vậy, chuột phải chọn vào ungroup. Lúc này câu chuyện của chúng ta là gì? Tôi chọn vào một cái màu vàng thôi, màu vàng tôi đã có rồi, tôi chọn vào đây. Ok, rồi sau khi tôi chọn xong tôi sẽ thu nhỏ vào một tí, được không? Đó. Các bạn sẽ các bạn sẽ nhìn thấy là cái thiết kế của tôi bắt đầu nó đã mang hơi hướng của những cái bố cục của Photoshop rồi. Nhưng đến đây thì nó lại tốt hơn so với Photoshop, bởi vì cái phiên bản những cái nền tảng template bạn xây dựng trên Intuos bạn kéo sang Photoshop nên nó tồn tại dưới dạng Smart Object. Mà đã là Smart Object thì bạn phóng to thu nhỏ bao nhiêu vô tư luôn. Nên chính vậy thường thường tôi hay xây dựng những cái bố cục là trên phiên bản đó là gì? Intuos chứ không phải là Photoshop. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi, sau khi bạn đã làm xong thì cũng tương tự như vậy thôi, thì chúng ta sẽ quay trở sang về một cái phiên bản là học đồ họa. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là học. Rồi, tôi sẽ chọn một cái phông chữ và phông chữ đấy tên là đây, tôi sẽ chọn cho nó một cái phông tên là như này cho các bạn. Chúng ta sẽ chọn vào view, chúng ta sẽ chọn vào list. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ xem cái phiên bản của nó xem nó có đúng không. Ok. Chúng ta đợi một tí, bởi vì cái phông chữ của chúng ta nó sẽ nằm ở đâu đấy. Đây rồi. Chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ như sau. Đấy. Lúc này thì tôi sẽ chọn công cụ phím giống như hôm trước tôi đã dạy cho bạn rồi. Thì lúc này tôi sẽ chọn một cái phông chữ và chúng ta sẽ tích thẳng vào đây. Và phông chữ này chính là cái này. Đó. Sau khi đã chọn vào các phông chữ của chúng ta rồi thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng, tôi tích vào đây, tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn sẽ nhìn này, tích vào đây, tôi copy cái phông chữ Ctrl C, sau đó tôi ấn vào đây Ctrl V. Và lúc này sau khi chọn xong thì cái phông chữ thấy rất là đẹp. Bạn nhìn chưa? Phông chữ đã rất là đẹp. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi những cái màu sắc, ví dụ có thể là có những người thì chọn màu trắng, có những người chọn màu vàng. Đấy, phông chữ đây chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy nó đẹp sẵn. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn hãy chọn cho tôi một cái text ở phần phía dưới. Các bạn sẽ chọn vào đây, đây là chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ viết tay. Và phông này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ UTM. Sau khi chọn UTM sau này các bạn ra sổ xuống và bạn chọn cho tôi những cái phông chữ nó mềm mại, và có thể là chọn những phông viết tay nhưng các bạn mong muốn thì các bạn có thể chọn thôi. Chúng ta sẽ đi phông cứng và phông mềm, đó là một giá trị tương phản. Nó có nhiều kiểu để chúng ta có thể lựa chọn lắm.
Tất nhiên nó có thể vờn được như là bên Photoshop vẫn được, nhưng vấn đề là nó sẽ vất vả hơn nhiều. Nhưng có những cái thì nó lại rất là nhàn hơn nhiều nữa so với bên Photoshop. Chúng ta sẽ có những cái phông chữ như này. Ok, các bạn có thể chọn cho tôi một vài cái đó, ví dụ tôi tạm thời tôi cứ để tạm một cái phông chữ như này đã. Khi chọn phông chữ thì các bạn nên lưu ý cho tôi mấy cái việc như sau là chúng ta có thể chọn một cái màu, nhưng tuyệt đối phông chữ thì không bao giờ được quá uốn éo, bởi vì uốn éo quá thì nó sẽ rất là khó đối với chúng ta. Đây chúng ta chọn cái này, chúng ta có thể đặt sang trái, có thể đặt sang phải, và chúng ta có đặt chọn vào giữa, thì có những người đặt sang trái như này. Thì khi mà đặt sang trái như này thì cái biểu tượng của các bạn nhớ một điều rằng từ đây cho đến đây thì bạn phải nối cho tôi một cái hình vuông vào đây cho tôi một cái, để chúng ta tạo ra một sự nhìn. Ok. Đó, và lúc này chúng ta phóng to này lên để làm sao chúng ta phải đẩy sát này xuống để cho nó kỹ hơn. Đó, thế thôi. Nhìn chưa? Và tất nhiên là sau khi đã làm xong rồi chúng ta sẽ quét qua cái biểu tượng này, giữ giáo shift, thì có phải đây là group à? Tôi ấn vào Ctrl G này, group này. Sau đó thì chúng ta sẽ đẩy xuống đây. Và có nhiều người thì khi mà chúng ta chọn vào đây thì đây là cái thương hiệu đồng hồ của chúng ta, thì chúng ta có thể đặt như thế này với một cái tiêu chí 60% hoặc 68%, thì cái việc đấy là việc không khó. 68. Và sau khi đã có 68 xong, dùng phím Y ngắn rồi tôi chỉ vào đây để tôi lấy được thông số của chữ 68. Đúng không ạ? Và tất nhiên là các bạn phải lấy cho tôi bằng chiều cao của đối tượng. Đấy, đây cũng chỉ là một cách design rất là đơn giản này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Shift cộng, và chúng ta ấn vào phần trăm, phần trăm lên trên 68% đấy, các bạn nhìn không? Thì đây là sự Ctrl Shift cộng, nó sẽ được đánh một số cái số mũ nó có thể như thế này. Và tất nhiên là sau khi đã làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi một vài cái tiêu chí, là có thể là chúng ta sẽ chọn một cái hình tròn, có thể là vẽ một cái vạch. Y ngắn chỉ thẳng vào màu vàng và ấn Shift X, tự khắc chúng ta có được cái nét của chúng ta. Thế là chúng ta đã có được cái tiêu chí của bên này và đặt bên này là xong rồi. Rồi, hôm trước thì tôi đã dạy cho các bạn chiêu thức là gì ạ? Khi mà chúng ta làm design, khi mà chúng ta làm design thì các bạn biết rồi là cái chất liệu rất là quan trọng. Thì có những người tôi chọn chất liệu nhai, có những người tôi muốn chọn chất liệu khác, được không? Ok, tôi ấn vào Ctrl nó. Tôi sẽ chọn cho nó một cái phần đó là web. Tôi chọn vào thư viện ảnh. Đâu nhỉ? Chúng ta sẽ chọn vào Photoshop, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Đó là có được một cái nền tảng. Ví dụ chúng ta chọn vào biểu tượng là cái phần Photoshop của chúng ta chọn vào đây, và tất nhiên tôi chọn vào một, thì cái bài này tôi đã chọn xem rồi, đúng không ạ? Tôi ấn vào Ctrl A, chọn vào Ctrl C, sau đó thì tôi sẽ chọn sang bên này, tôi ấn vào Ctrl V. Thì cái ảnh của chúng ta đây là một cái chất liệu, và cái chất liệu như là các bạn biết rồi, thì ảnh cái này có thể chui vào trong cái hình má, nên tôi sẽ phóng to hình này được, tôi sẽ phóng to lên. Đấy, các bạn nhìn ra tôi phóng to chất liệu lên tí rồi. Ảnh muốn chui vào thì ảnh phải nằm dưới, cho xuống dưới tất cả đã. Cái nền của tôi thì nó có hai loại. Đây là nền của tôi số 1, thì tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và khi lên trên đối tượng gốc thì tôi chọn 1, tôi giữ shift, tôi chọn 2 là cái này tôi kéo ra ngoài cho bạn xem, nhìn thấy không ạ? Tôi ấn vào biểu tượng là chuột phải, chọn vào make clipping mark, đó là cách cho ảnh chui vào. Và tất nhiên là sau khi cho ảnh chui vào thì trong cái Photoshop của chúng ta cũng có tính năng về hòa trộn mà. Tại sao tôi không chọn multi? Multi là làm đậm màu này. Và sau khi chọn đậm màu xong thì tôi sẽ hạ thấp cái độ opacity xuống, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một giá trị để tạo ra chất liệu cho đối tượng một cách rất là dễ dàng. Đó, các bạn nhìn thấy không? Phông chữ nó đẹp, làm cái gì cũng đẹp. Phông chữ xấu làm vất vả lắm. Đó, thì đấy là một trong những tiêu chí mà tôi đã dạy cho các bạn về cái cách thức design một cái sản phẩm. Và cái đây là design sản phẩm thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu của chúng ta. Vậy thì sau khi học xong Photoshop thì chúng ta phải nhớ một điều rằng cái nào gọi là tương phản về màu sắc, đúng không? Công cụ xanh lam đối nghịch với màu vàng, vậy thì tím có thể đối nghịch mà, đây là một giá trị tương phản. Ok, xong chưa? Rồi bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ nghiệm qua giá trị về chất liệu. Các bạn ghi đi, chất liệu trong AI là sẽ như sau.
Nào các bạn ghi đi, chất liệu trong AI. Chất liệu trong AI nó gồm có những cái loại như sau. Loại thứ nhất là loại có sẵn. Loại thứ hai là loại bằng gì? Bằng hình vẽ, là chúng ta vẽ trực tiếp trên AI, có thể là hình tròn, hình vuông, hình tam giác gì đó, có thể là con chữ, và chúng ta có thể là hình ảnh. Đó. Để muốn làm được điều đó thì bây giờ tôi sẽ đi vào ví dụ cho các bạn thêm một vài cái tiêu chí nữa để cho các bạn nhớ hơn. Ok, tôi sẽ quét qua xuống đấy. Và tất nhiên tôi bỏ chất liệu đi để cho các bạn biết đấy. Thì có nhiều người bảo là thầy ơi, nhưng mà em làm đến đây rồi em muốn rằng là form thiết kế em thích lắm, nhưng mà em muốn thay đổi thiết kế thì có được không? Thay đổi cái hình ảnh có được không? Thì được, dễ quá. Thì tất nhiên các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị như sau là cách quản lý toàn bộ hình ảnh trong thiết kế của chúng ta qua AI. Bằng cách nào? Chúng ta chọn một window và chúng ta chọn vào biểu tượng đó là link. Các bạn sẽ chỉ chọn đây cho tôi. Các bạn có nhìn thấy biểu tượng link này của tôi không ạ? Và khi mà tích vào đây thì xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của tôi là gì. Tôi tích đúp vào đây phát tự khắc nó sẽ làm sao? Nhìn này, nó tự chọn lấy đúng cái hình này, tích đúp vào, chọn đúng cái hình luôn. Và cái hình này các bạn muốn thay không thì các bạn sẽ chọn vào wrap link cho tôi, wrap link thay thế. Ở nước ngoài tôi sẽ chọn thay thế thì tôi sẽ chọn làm sao? Tôi sẽ chọn đến phấn hình ảnh của web, chúng ta chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào đây. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào đâu? Tôi sẽ kéo xuống, kéo xuống một tí. Và lúc này thì chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh. Ví dụ tôi thích cô gái như này, tôi thích cô gái như thế kia. Ok, tôi chọn vào cô gái này. Và sau khi tôi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy hình ảnh của tôi đã được thay vào, và tôi sẽ làm sao tôi kéo cô gái sang cái tay trái. Đó, và tôi tích nút vào đây thì câu chuyện màu của tôi đã thay đổi. Và cái câu chuyện này thì tôi sẽ giữ phím y ngắn và tôi chọn vào cái màu, ví dụ màu nâu đậm. Đó, câu chuyện là chúng ta sẽ thay đổi rồi. Và các bạn nhớ một điều rằng chất liệu chúng ta lấy đến từ thư viện bằng cách nào. Thì các bạn nhìn này, để mở thư viện của chất liệu chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ sổ cái biểu tượng quyển sách ra, và nó có một cái lệnh đó là pattern. Các bạn đi trên mạng search cho tôi cái từ pattern nha. Và pattern này chúng ta chọn vào cái phần background thì nhiều lắm. Pattern vector thì trong cái nó sẽ đào khủng khiếp luôn. Các bạn tích vào đây cho tôi, tích vào đây cho tôi. Tất nhiên làm nghề thì ai cũng phải thủ cho mình nhiều thứ. Thì nguyên tắc để muốn đổ được cái chất liệu hay là cái chất liệu cho đối tượng thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên. Và sau khi copy lên phía trên thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta phải đổ một cái điểm chấm. Đây là cái điểm chấm này đây là chất liệu mà. Các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Đấy, chất liệu đấy, được chưa? Chấm bi nhá. Rồi, sau khi là chọn xong thì tôi sẽ chọn vào multi là làm đậm màu. Thì bây giờ các bạn yên tâm một điều rằng bạn có thể giảm cường độ đi, trông rất là đẹp. Chấm bi đó. Bạn có thể chấm to hơn, bạn có thể chấm to hơn, bạn có chấm to hơn. Đấy, đây cũng là một loại chất liệu, nhưng lúc này với chất liệu này tôi đảm bảo cho bạn biết, tôi vứt cái này đi, tôi vứt cái này đi, tôi vứt cái này đi, tôi vứt cái này đi. Các bạn có thể trở thành bánh rất là dễ dàng, nhìn đúng không? Ok, tôi chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F, chúng ta đẩy từ trái qua phải. Và sau khi đẩy từ trái qua phải xong thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta tất nhiên tôi sẽ chọn một cái màu chứ. Tôi chọn màu được không ạ? Nào, và lúc này tôi sẽ chọn vào opacity bằng 100% cho các bạn dễ nhìn hơn. Và tất nhiên là cũng là tương tự với giá trị là tôi sẽ chọn vào multi này, chọn vào normal, được không ạ? Lúc này cái hình của các bạn thì tôi sẽ đẩy vào trong đây một tí, được không ạ? Tôi sẽ cầm một cái kéo đầy, tôi cầm một cái kéo đầy, được chưa? Tôi cầm một cái kéo đầy. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng, được không ạ? Tôi chọn vào biểu tượng này, tôi chọn vào công cụ phím man, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tôi đổ xô lệch này, giữ shift vào xô lệch này, được không ạ? Và sau khi đã có xô lệch xong thì tôi mới chọn vào vị trí, tôi đẩy vào vị trí thứ hai, các bạn nhìn không? Và sau khi đã có vị trí thứ hai thì tôi sẽ phải làm gì? Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên, giữ shift kéo vào đây. Và tất nhiên là chúng ta bây giờ mới tự sáng tạo. Chúng ta đây ạ, chúng ta cầm này, chúng ta kéo đây, chúng ta kéo đây tí, được không? Và lúc này chúng ta sẽ đẩy sang đây một teo. Rồi, cái điểm này tôi sẽ ấn Ctrl C và Ctrl F, tôi thu nhỏ là biểu tượng một tí. Và lúc này chúng ta sẽ đổ một cái màu cho các bạn dễ nhìn hơn. Đấy, cái hình của tôi đấy. Còn cái hình này không liên quan, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B bò, tôi sẽ để bên phía dưới, tôi dịch chuyển sang, tôi đổ cái màu cho các bạn. Các bạn có nhìn cái màu này của tôi không ạ? Đây là ok. Tiếp theo đổ cái màu đậm, được không ạ? Đây.
Rồi cái khung này hơi to, các bạn sẽ chọn ở đây, tôi đổ tạm thời màu trắng trước cho các bạn dễ nhìn hơn. Đấy, đấy cái khung tôi đây. Cái hình này tôi sẽ đẩy sang trái. Rồi, nhìn đúng không ạ? Cái hình này tôi sẽ làm sao tôi thu nhỏ lại, hoặc là tôi sẽ làm sao tôi cầm phím me tôi tích vào đây một điểm, giữ shift tôi tích vào đây một điểm và tôi sẽ dịch chuyển đến nhảy. Sau khi dịch chuyển xong thì tôi bắt đầu tôi mới thu nhỏ lại. Các bạn nhìn thấy khung hình của tôi chưa? Rất là chuẩn luôn. Rồi. Sau khi mà đã lựa chọn xong cái biểu tượng này xong thì tôi đã có được cái khung hình số 1. Vậy thì cái khung hình này tôi cũng có thể là khung hình số 2. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và tất nhiên là cái hình này tôi sẽ để màu đậm cho các bạn. Đồng ý không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ ý tưởng thì tất nhiên tôi phải đi ra cho nó chứ. Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi cầm điểm này tôi vo góc lên. Tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ cầm điểm này tôi vo góc lên. Trông có vẻ điệu hơn. Rồi, tiếp theo cái bên này thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi cầm vo góc, tôi vo góc ngược lại. Đấy, một cái nền tảng của chúng ta làm như này đây. Tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B thì tôi lại đẩy sang trái một tí và tôi chọn một cái biểu tượng một cái màu. Ok, các bạn hiểu cái bản chất mà tôi vừa làm chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái ví dụ như thực đơn của một cái món ăn thực đơn về cái gì đó. Ok, tôi sẽ giữ ship này, tôi quét qua. Tôi quét qua đây là quét qua toàn bộ chữ bởi vì hơi bị lệch, bởi vì từ đây đến đây không bằng từ đây đến đây. Mà hôm trước tôi đã nói cho bạn biết là nguyên tắc của thiết kế đồ họa nhập môn là gì? Phải căn chỉnh rất là chuẩn xác. Và để muốn loại trừ được hai cái ông này ở dưới thì chúng ta bằng cách nào? Tôi giữ ship nữa thì tôi không thể tích vào đây được, bởi vì trong cái này có hai ông này là ông background này, ông này là ở dưới nữa này. Vậy thì tôi sẽ chọn cho bạn xem kinh nghiệm nha. Nào, để muốn chọn được toàn bộ chữ trên cái nền phức tạp tôi sẽ chọn giữ ship, tôi quét qua. Sau khi quét qua giữ ship một lần nữa thì quét qua khu vực loại trừ. Thế được rồi. Ok, mọi người hiểu đoạn này chứ nhỉ? Alo. Rồi ạ. Rồi nhá, đấy, giờ in nút thì làm nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, nhưng với điều kiện là bạn cũng phải chăm chỉ cho tôi chứ, chịu lười là toi đấy. Ok, sau đó tôi sẽ chọn vào Ctrl gì, chúng ta chọn vào Ctrl file, tôi chọn vào Ctrl Shift P. Với Ctrl Shift P như thế này, các bạn hãy chọn đến thư viện ảnh cho tôi, chọn là Photoshop cho tôi, và tất nhiên chúng ta chọn vào biểu tượng, và tất nhiên chúng ta chọn vào bố cục, và tất nhiên chúng ta sẽ chọn đến một cái bài, đó là bài số 5. Bài số 5 có món ăn mà, đây tôi làm cái món ăn cho bạn đây. Tôi sẽ chọn vào đâu? Tôi chọn vào đây, hoặc tôi chọn vào đây được không ạ? Tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây. Ok, tôi chọn vào đây đi. Nào, vẽ là đầu tiên tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi chọn xong thì các bạn nhớ một điều rằng để muốn ảnh cho nó xuống dưới, chúng ta ấn vào Ctrl Shift hoặc vào bên trái. Chọn vào đối tượng số 2 là cái này, tôi ấn vào Ctrl số 7. Thì cái hình của tôi đã được chui vào, rất là đơn giản như này thôi. Tiếp theo cái hình bên ngoài tôi sẽ làm gì? Tôi ấn vào biểu tượng là file và tôi lại đưa về Ctrl Shift P. Với Ctrl Shift P xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái lệnh, đó là chúng ta chọn vào F, chúng ta chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào food, đồ ăn. Và tất nhiên sau khi chọn đồ ăn xong thì các bạn sẽ kéo xuống, chúng ta chọn vào hoa quả để đổi khẩu vị đi, được không? Đấy, thì các bạn thích làm như nào cũng được, nhưng tóm lại tôi muốn là phải có cái này, đúng không? Nó có giá trị tương phản. Và khi chọn hình ảnh thì có những cái phức tạp thì có những cái phải đơn giản, cho xuống đến tất cả. Chọn đối tượng số 2 của chúng ta vào Ctrl số 7. Ok, tích đúp vào một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Được không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây một tí nữa thì cái hình của ảnh của chúng ta sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Giữ phím tích đúp ra đây. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Alo? Có. Hiểu cái đoạn này không? Có ạ. Có. Đấy, thích nhá. Thiết kế nó nhanh hơn rất là nhiều so với Photoshop. Và lúc này cái nền hơi bị tranh chấp. Tôi sẽ chọn cho nó giá trị opacity rơi tầm khoảng 15 thôi. Đấy nhá, opacity có sẵn nhá, cái background chất liệu có sẵn nhá, được chưa? Lúc này cái nền chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau, đó là tôi ấn vào Ctrl C. Ctrl C là copy, Ctrl F là copy lên trên, đúng không ạ? Và sau khi làm xong tôi sẽ phóng to cái này ra. Và khi phóng to ra tôi ấn vào Shift X. Shift X là biến nét trở thành viền, đúng không? Đảo ngược vị trí cho nhau. Và tất nhiên sau khi làm xong thì tôi sẽ hướng cho các bạn, đó là overlay. Overlay là giá trị trộn màu, nhìn thấy không? Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F tiếp theo một lần nữa, sau đó thì tôi sẽ đẩy sang phải. Và cái câu chuyện của sang phải thì tôi ấn Shift X làm gì? Tôi ấn vào, chọn vào hòa trộn y ngắn chỉ thẳng vào đây. Thế là chúng ta đã có tính năng về hòa trộn rồi. Các bạn nhìn thấy không ạ?
cùng là một tính năng như cái tính năng này. Vậy tại sao cái này không nuôi xong cái này tí tao đẹp hơn? Thì bên này là hơi sát quá, tôi chọn ở phím E. Chỗ này không thể chơi trò nào quét qua điểm được, giữ shift tích vào đây rồi, ok, đẩy sang trái đó. Rồi các bạn thấy không? Ok, tôi đã tạo ra được một cái thiết kế rất là đơn giản, nhưng mà các bạn sẽ thấy rằng nó có tính ứng dụng rất là cao, đúng không? Rồi có nhiều người cứ bảo như thấy dậy xong biến liền thế, đúng rồi, bây giờ mà không biến liền ngay thì chúng ta ăn hết. Nào rồi tiếp theo các bạn sẽ chọn sang đây cho tôi một tí nữa là gì? Tôi sẽ copy cái biểu tượng này và tôi sẽ cầm vào, tôi kéo sang bên này. Tất nhiên là bạn phải sáng tạo nha. Lúc này tôi sẽ xóa bỏ cái này đi. Để tôi xóa bỏ cái này đi. Tiếp theo thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ xóa bỏ cái này, giữ shift tôi chọn lại trừ, tôi xóa bỏ cái này đi. Bây giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề khác. Ví dụ bạn có thể chọn về máy tính, bạn có thể chọn về giày dép, đúng không ạ? Ok, có những người thì tôi ấn Ctrl C và Ctrl F để tôi chỉ việc đẩy từ trái qua phải. Với cái cấp độ như này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu vàng đây ha, trên luyện tập này để cho các bạn làm thôi. Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào vị trí này. Bây giờ các bạn tự sáng tạo. Ví dụ có những trường hợp mà các bạn có thể sáng tạo theo kiểu hình thức này. Ví dụ sau khi làm xong đây thì chúng ta sẽ chọn vào 50% luôn. Tiếp theo tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì có phải là copy lên trên không? Và công cụ mà để lật từ trên xuống dưới một cách nhanh nhất trong cái công cụ AI của chúng ta chọn vào phím O. Phím O là lật đối xứng này, chúng ta lật từ trên xuống dưới. Đó, thế là chúng ta đã có được cái bố cục. Các bạn nhìn đúng không ạ? Và sau khi đã chọn bố cục xong thì tôi sẽ phải điều chỉnh bằng cách tôi quét qua điểm này và tôi lại giữ shift, tôi đẩy sang bên này tí để nó cân đối. Cái cân đối rất quan trọng. Lúc này chúng ta chọn một cái tông màu đó, tông màu đỏ. Lúc này thì cái câu chuyện của chúng ta phải làm thế nào để có được cái hình này thì ok, tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F, chúng ta sẽ đẩy từ trái qua phải và lúc này tôi sẽ chọn một cái màu đó là màu trắng và cái này tôi sẽ chọn là 100%. Lúc này cái này chúng ta sẽ làm gì nữa? Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta kéo vào đây một điểm. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có được cái biểu tượng điểm ở giữa như này? Làm thế nào bây giờ người ta sinh ra cái câu chuyện như sau, đó là chúng ta có cái mệnh là pick cộng là thêm điểm. Tôi tích thẳng vào điểm này, tự khắc tôi chọn vào công cụ phím A, tôi cầm điểm này tôi nối ra đây thì có phải tôi có bố cục mới không? Mọi người nhìn thấy này của tôi chưa? Và với cái bố cục mới này tôi chọn là file và tôi chọn vào công cụ đó là gì? Paste. Lúc này các bạn không chọn về thư viện ảnh theo kiểu kia nữa, chúng ta sẽ chọn kiểu khác. Ví dụ chúng ta sẽ chọn vào F, chúng ta chọn vào N. Lì kè, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng một cô gái màu tím. Ok, tôi sẽ chọn vào đây bán túi nha. Cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà tôi chọn xong cái biểu tượng này thì bên này bị thiếu này. Mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Alo. Alo. Có. Vậy thì làm thế nào để xử lý trong cái trường hợp này? Giống như trong Photoshop thì các bạn nhìn này, cách xử lý này. Đối với những trường hợp nó bị thiếu một tí, chúng ta hãy tích đúc vào. Và sau khi tích đúc vào thì tôi khuyên các bạn là tôi vẽ ra một biểu tượng như này được không ạ? Và sau khi vẽ xong thì hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ tôi chọn màu đậm như này này. Đó, các bạn có nhìn thấy cái màu đậm tôi tự nhiên bị cứng nhắc nhỉ không? Thì cái màu đậm này rất là đơn giản, là tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur, thì nó cũng tương tự như giống như chúng ta làm Photoshop thôi, cũng mềm mại như ai, làm sao ai biết được. Đó, sau khi làm xong là nhìn này. Đấy, nếu bạn thấy như chưa ổn, tôi khuyên bạn chọn vào filter, tôi chọn vào filter gallery, quên mất escape. Filter tôi chọn vào kiểu blur, tôi chọn vào Gaussian blur và tôi kéo lên tí nữa. Và lúc này sau khi mà tôi kéo đây thì tôi kéo này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây ạ. Tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại, tôi chọn effect, tôi chọn blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Cái này tôi sẽ kéo cho một tí rồi xong. Tí đâu vào. Các bạn nhìn đâu ạ? Rồi, vậy thì đây là cái màu sắc. Và tất nhiên là sau khi có màu này thì bạn được quyền thay đổi màu. Ví dụ tôi chọn trắng, cái này tôi chọn trắng được không? Và cái biểu tượng này thì tôi sẽ giảm cái độ xuống. Tôi không nhất thiết phải tranh chấp nhau nhiều quá. Cái này tôi có thể giảm độ xuống tí nữa được không ạ? Ok, vậy thì với cái này thì tôi có thể tạo ra một cái chất liệu khác bằng cách như sau. Tôi lại chọn vào biểu tượng và tôi chọn vào pattern. Đâu rồi? Cái pattern của tôi đâu rồi? Tôi sẽ chọn rồi, kéo xuống dưới và tôi chọn đây. Đây là cái pattern.
Và nếu mà tôi thích cái này thì tôi sẽ chọn nó, còn nếu không thích thì tôi make qua. Đây là cái giá trị thứ hai của tôi. Ctrl C, Ctrl F, bởi vì khi muốn đổi chất liệu tôi phải ấn vào Ctrl C và Ctrl F tôi đổ màu. Hiểu không ạ? Và tất nhiên là sau khi chọn xong tôi phải làm gì? Tôi chọn là multi. Đấy, mọi người có nhìn thấy một cái chất liệu của tôi nó như này không? Và đã là chất liệu như này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ gõ vào đây, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ kéo sang tí thì cái chất liệu tôi sẽ rất là mờ như chất liệu này. Đấy, hôm trước thì chúng ta cứ phải mất công là cố gắng làm sao phải copy này copy kia ra khảo. Bây giờ thì chúng ta khác hoàn toàn. Nhìn thấy không? Câu chuyện của chúng ta chốt này đây. Chất liệu rất là đẹp. Thích ít hay thích nhiều đấy là do mình thôi. Thích đậm nhạt hay không thì có hết. Các bạn nhìn không ạ? Thậm chí là có đủ các thể loại luôn. Đấy, các bạn thấy chưa? Nhiều khủng khiếp luôn. Và cái này các bạn chỉ cần đi sưu tầm là được rồi. Chúng ta có thể có được điều này chúng ta mong muốn. Ok. Rồi, sau khi mà đã tìm hiểu được cái bản chất đấy thì tất nhiên tôi lại nói lại cho các bạn về cái câu chuyện của nét. Tôi sẽ chọn vào đây Ctrl C, Ctrl F và ấn vào Shift X. Shift X là biến nét trở thành viên. Và lúc này tôi sẽ chọn làm sao? Tôi sẽ chọn vào Overlay. Overlay chưa đủ to. Tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào giá trị số 2 cho nó to lên. Và cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F, tôi ấn vào Shift X, tôi lại chọn vào Overlay tiếp theo một lần nữa, được không ạ? Thế, và tất nhiên cái hình này tôi sẽ chọn vào số 2, số 3. Ok, mọi người nhìn thấy cái tôi đang làm chưa? Alo? Đấy, cái nguyên tắc của thiết kế về đồ họa nó cũng chỉ đơn giản như này thôi. Rồi tiếp theo, các bạn hãy quét qua đây cho tôi một cái nữa thì chúng ta sẽ đẩy xuống đây. Chất liệu chúng ta còn nhiều lắm. Được không ạ? Rồi tiếp theo bây giờ thì chúng ta sẽ chọn về một cái mảng khác. Ví dụ chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng là cái gì nhỉ? Chúng ta chọn màu xanh đi. Hôm nay chưa có màu xanh. Rồi chọn màu xanh. Tiếp theo cái nét này của tôi ấn X và tôi có thể chọn cho nó màu xanh nhạt. Ok, tôi chọn màu trắng và tất nhiên là tôi sẽ chọn toàn bộ công này là màu trắng hết. X màu trắng. Tiếp theo cái logo tôi cũng chọn màu trắng luôn. Đấy, được chưa? Và sau khi đã làm xong thì tôi vứt bỏ toàn bộ công bên tay trái đi. Tôi không thích cái này nữa. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn, xong rồi tôi chọn vào đây này. Nhìn chưa? Thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là gì, tôi chọn là phím on, tôi tích vào đây một điểm, tôi giữ shift tôi tích vào đây một điểm thì có phải tôi cầm này, tôi vo góc này thì có phải nó tròn không? Lúc này sau khi làm xong đây tôi sẽ đẩy cái này ra một tí và lúc này tôi chọn vào công cụ phím tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi nuôi vào trong, tôi kéo nó ngoài đấy, để cho nó bằng chỗ này, được chưa? Và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì chúng ta lại quét qua biểu tượng, lại giữ shift loại trừ lên, đẩy sang trái tính cho tôi cái đấy, cần rồi ấy. Rồi phần thứ hai chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Tôi sẽ làm sao thu nhỏ cái biểu tượng này lại. Vậy thì chúng ta thu nhỏ khoảng mức này được không? Rồi vậy thì với cái cấp độ này các bạn hãy chọn cho tôi một cái giá trị đó là màu trắng. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B. Ctrl C là copy và Ctrl B là copy xuống dưới, và tất nhiên chúng ta sẽ kéo vào đây. Tôi sẽ chọn cái giá trị đó là 50%. Ok. Với cái này các bạn sẽ nhớ một điều rằng chúng ta có thể tạo ra rất nhiều khẩu vị khác nhau. Ví dụ có những người thì người ta sẽ chọn hình tròn, hình vuông. Đây tôi chọn hình tròn được không? Tôi có thể chọn hình tròn được không? Hay là tôi sẽ chọn vào hình chữ nhật, tôi cầm và tôi kéo vào đây. Đấy nhá. Thì nó có nhiều cấp độ như nhau nhưng mà tạm thời tôi sẽ để như này. Và sau khi đã có nhảy xong tôi chọn vào đây, tôi chọn vào file, tôi chọn vào phần plate. Lúc này các bạn sẽ đến một cái ổ F. Chúng ta sẽ chọn một biểu tượng là cái thư viện này. Chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh liên quan đến cái gì nhỉ? Dầu gội đầu. Ok, chúng ta sẽ chọn một tí, kéo xuống, hoa hoét kem làm máu, rồi chúng ta sẽ chọn màu mỹ phẩm. Ok, chọn spa đi. Sau khi tôi chọn spa xong thì tôi sẽ kéo xuống và tất nhiên hãy chọn một cái hình ảnh làm sao cho nó đẹp nhất. Ok, tôi sẽ chọn vào đây.
phóng to một tí, cho xuống dưới, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Tích đúp vào biểu tượng này và đẩy sang trái của các bạn. Các bạn nhìn không? Thế chân dung cô gái là được rồi. Shift thu nhỏ cái này vào đây, giữ Shift thu nhỏ cái này vào đây, được không ạ? Rồi sau khi đã làm xong cái này, biểu tượng này của tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau là Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C Ctrl F mà copy lên trên, tôi sẽ đẩy sang phải và tôi ấn vào Shift X là biến này trở thành viền. Các bạn nhìn thấy cái viền tôi không? Với cái viền này tôi sẽ chọn cho các bạn một thuộc tính là muốn biến viền của tôi từ nét liền trở thành nét đứt. Thì chúng ta bằng cách nào? Chúng ta ấn vào Stroke, và sau khi chọn Stroke xong tôi tích vào đây một cái, tôi gõ vào đây số càng nhỏ thì cái nét nó càng gần với nhau. Tôi sẽ chọn một số 2, tôi ấn Enter. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi có nét đứt đó, thấy chưa? Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ thu nhỏ cái này tí, và lúc này chúng ta sẽ chơi một tròn như sau. Tròn vui đó là gì? Hình tròn nào nằm đây. Ok, màu trắng tôi sẽ có một hình tròn nhỏ một chút xíu đây, và tiếp theo tôi sẽ có một hình tròn nhỏ ở đây. Đó, các bạn có thể chọn một trong 2, trong 3, hoặc thậm chí cái này nhỏ tí nữa để cho nó trang trí thôi. Đấy, thì hình thức đây là hình thức trang trí để cho nó cái thiết kế của mình trông nó cũng nhẹ nhàng hơn, nó bắt mắt hơn, nó tốt hơn. Đấy, thì đấy là một trong những cái giá trị. Và cũng có nhiều người là khi người ta chọn vào cái hình chữ nhật này, tôi vẽ vào vị trí này. Rồi sau khi đã xong cái này thì tôi sẽ chọn phím O, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, và tôi lại vo góc ngay. Các bạn có nhìn thấy hình này không ạ? Rồi sau khi đã có hình này xong, tôi lại chọn vào màu trắng, tôi lại ấn vào Ctrl C Ctrl F, tôi lại thu nhỏ lại, dịch chuyển xuống dưới, đẩy vào, chọn cho nó một cái màu. Nào, chọn vào file, chọn vào phần plate, chúng ta sẽ kéo xuống một tí, chọn một cái hương vị hoa. Nào, kéo vào đây, cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Các bạn có nhìn này không ạ? Còn nếu mà các bạn thấy rằng là cái hương vị này mà chưa thấy được, bạn tích đúp vào đây cho tôi, bạn đẩy cái này lên cho tôi tí để cho nó to lên. Các bạn chơi này. Đấy, và cái nét này các bạn có thể chọn cho nó từ cái màu xanh để nó có thể nó có những cái khẩu vị khác nhau. Đấy, rồi. Tiếp theo, vậy thì sau khi bạn đã làm xong cái này thì tôi đã có được một cái bố cục cũng là tương đối là mới so với cái thiết kế của tôi đây. Đây bố cục mới đây, và cái nền này chúng ta có thể chọn nền đậm hơn. Đồng ý chưa? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Alo. Vâng ạ. Ok, ngồi thực hành 15-20 phút, sau đó chúng ta vào học tiếp nha. Rồi, các bạn nghe cái này chưa? Rồi. Rồi, bắt đầu làm thôi nha. Alo. Dạ. Rồi, chúng ta bắt đầu học tiếp nha. Là các bạn nhìn này, vậy thì với cái giá trị mà chúng ta làm về chất liệu thì chất liệu của chúng ta nó có hình tròn rồi. Thì chúng ta có thể là sinh ra những phiên bản khác của chất liệu được không? Thì trong trường này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn này. Đây, cái phần chất liệu thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn vào pattern, và trong phần pattern thì ở đây nó có rất nhiều thể loại cho các bạn, và các bạn cứ thế mà áp dụng thôi, ngang dọc trái phải. Chất liệu rất là đơn giản. Và nhớ một điều rằng để muốn đổi chất liệu thì chúng ta phải ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên, sau đó thì chúng ta đổ cái chất liệu. Và khi đổ chất liệu thì tại vì lý do là cái màu của nó không phải là cái màu đồng nhất với cái màu nền của các bạn, nên chắc chắn là bạn phải chọn vào một là overlay hoặc là bọn chọn vào multi nhá, nhớ nhá. Đây này, các bạn sẽ chọn vào multi giúp tôi. Overlay, multi. Đúng không? Và sau khi đã có multi xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nền và chúng ta thích màu này như nào, đấy là việc của chúng ta thôi. Đấy, có những cái nền rất là đẹp, nền rất là đẹp luôn, đúng không ạ? Nha. Ok, vậy thì để muốn tạo ra một cái chất liệu thì bằng cách nào? Thì bây giờ các bạn để ý cho tôi một tí là để tạo ra chất liệu cho đối tượng, chúng ta tạo ra bằng hình có sẵn. Các bạn ghi đi cách tạo hình. Lúc này các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền, ví dụ như là một cái hình xoắn xoắn như này được không? Ok, xoắn xoắn như này đi. Giữ shift khi ta kéo đây. Ở trong quy trình khi này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu, tất nhiên tôi sẽ chọn một cái màu vàng. Và sau khi đã có màu vàng xong thì để muốn chọn cái này trở thành chất liệu thì rất là đơn giản, bạn cầm cái đối tượng đó và kéo thẳng trực tiếp vào cái bảng màu.
kéo thẳng vào bảng màu và buông ra. Thì lúc này chúng ta có chất liệu. Và sau khi đã có chất liệu xong thì chúng ta vứt bỏ chất liệu đó, thì chúng ta ấn vào Ctrl C, Ctrl F và copy cái này lên làm 2. Và sau khi làm 2 rồi thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta đổ màu thôi. Đây ạ. Đấy, các bạn nhìn thấy chất liệu tôi chưa? Alo? Rồi ạ. Và nhớ một điều rằng nó đã là chất liệu thì không bao giờ được lấn át thành chính. Nên chính vì vậy mà chúng ta phải làm sao ạ? Chúng ta chỉ chọn cho nó một cái lệnh đó là overlay, hoặc là chọn vào multi, hoặc là chọn vào opacity bằng bao nhiêu thôi. Ví dụ chúng ta chọn vào overlay như này thì màu chúng ta sẽ được này. Nhưng tất nhiên trong quy trình này, nếu mà tôi chọn vào một cái, chọn vào cái multi thì nền nó sẽ đậm như này. Các bạn, normal multi sẽ là như này. Và nền đậm như này thì hơi bị lớn nên tôi sẽ để vào normal, tôi cầm cái kéo xuống cho các bạn xem. Đây này. Một đối tượng nền thì các bạn sẽ thấy rằng là khi mà đổ chất liệu cho cái nền đó thì nền đó có thể là đậm hay nhạt, to hay nhỏ. Vậy cái chất liệu to nhỏ thì chúng ta sẽ điều chỉnh bằng cách nào? Thì các bạn đi cách điều chỉnh độ to nhỏ của chất liệu. Ok, chúng ta ấn vào phím S. Đây chính là cách lệnh mà điều chỉnh chất liệu của chúng ta bằng cách chúng ta tích đúp vào đó. Và sau khi tích đúp thì các bạn sẽ nhìn thấy ở trên cái bảng của bạn có một cái xuất hiện thứ nhất là transform object, chính là cái form dáng của đối tượng của chúng ta. Ví dụ trong trường này tôi gõ vào đây tôi tổng khoảng 50. Ok, thì các bạn sẽ nhìn thấy click phát là tự khắc là chất liệu tôi nhỏ đi và đồng thời cái form dáng cũng nhỏ theo. Nhưng trong trường hợp này thì các bạn lưu ý cho tôi một tí nào. Tôi muốn làm nhỏ chất liệu chứ tôi không phải muốn làm nhỏ cái khung hình. Nên chính vì vậy mà chúng ta phải làm gì? Chúng ta bỏ transform object đi. Bỏ transform object là chỉ làm nhỏ vật liệu bên trong mà không liên quan đến form dáng bên ngoài. Ok, các bạn ghi lại cho tôi cả. Rồi mọi người ghi đi. Rồi, mọi người thế nào rồi nhỉ? Ghi đoạn đấy chưa nhỉ? Rồi ạ. Rồi, vậy thì đây là chính là điều chỉnh vật liệu của chúng ta. Rồi, vậy thì bây giờ chúng ta muốn xoay vật liệu thì chúng ta làm thế nào? Các bạn ghi đi cách xoay vật liệu. Để muốn xoay vật liệu chúng ta ấn vào công cụ R. Công cụ R là rotate. Và để muốn xoay vật liệu thì chúng ta tích nút vào công cụ R, và lúc này chúng ta sẽ có biểu tượng là transform object để chúng ta bỏ đi rồi. Và lúc này chúng ta có preview, chúng ta tích vào đây cái giữ shift là ấn vào nút lên trên là tăng giảm 10 độ. Các bạn có nhìn thấy xuống dưới là 10 độ. Đấy, rất là đơn giản như này thôi. Tất nhiên chất liệu chúng ta đã có được, đúng không? Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ copy cái này, các bạn sẽ kéo xuống dưới. Chất liệu chúng ta làm bằng hình rồi thì bây giờ chúng ta sẽ chất liệu làm kiểu khác. Ví dụ trong trường này tôi sẽ có một cái biểu tượng là một cái chữ rotate. Tôi sẽ kéo ra bên ngoài. Sau đó thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Tôi sẽ chọn một cái biểu tượng hình vuông và tôi đặt vào đây. Và trong quy trình khi làm thì các bạn nhớ rằng tôi ấn Shift X thì có phải trở thành viền không ạ? Tôi chọn vào chữ rotate, tôi ấn vào chọn 1, chọn 2, tôi ấn vào chọn đối tượng làm chính và tôi ấn vào lệnh căn chỉnh bằng cách căn vào giữa và căn vào giữa theo chiều vòng ngang. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng của chúng ta rồi thì tôi sẽ dùng một cái biểu tượng nét. Các bạn nhìn này, tôi cần là cái nét, tôi cầm biểu tượng này, tôi kéo từ bên này sang bên này. Tôi giữ shift, tôi cầm bên này, tôi kéo về bên này. Đó, thì nối được với nhau. Và sau khi đã làm xong các bạn, tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ ở đây, tôi copy cái vị trí liền của nó. Và lúc này tôi không cần cái này nữa, tôi bỏ đi. Đấy. Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là cắt cái nét này trở thành nét rời thì bằng công cụ là C. C của chúng ta nó có tính năng thì bạn tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Và sau khi tích xong, các bạn nhớ một điều rằng là tôi sẽ cầm điểm này, tôi kéo ra ngoài, tôi vứt đi. Cũng tương tự như vậy, cái hình phía trên tôi sẽ chọn vào đây và C tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào đây chứ, đúng không? Và sau khi cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta cầm đây, chúng ta kéo đi là xong. Vật liệu thôi. Đây là một trong những vật liệu mà người ta áp dụng cho bộ nhận diện nguyên liệu, đó là cái chất liệu tạo giấy gói hàng, chất liệu tạo túi, chất liệu tạo ra một số cái thứ để thiết kế cho các bạn. Thì lúc này trong trường hợp này tôi sẽ có một cái biểu tượng đó là liên quan đến phần chất liệu. Tôi cầm biểu tượng này, tôi kéo thẳng trực tiếp vào đây. Thì các bạn có thấy là chất liệu tôi có thể từ logo, từ chữ bên ngoài tôi kéo vào đấy, thế là có chất liệu đó. Lúc này sau khi đã làm xong tôi chọn vào đây và tôi đổ chất liệu của tôi thôi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái logo tôi này. Đấy, logo chất liệu. Logo tôi đẩy mạnh lên cho các bạn xem gì đâu. Đây ạ. Ok,
kéo xuống lên trên và cái chất liệu này tôi ấn vào phím R là xoay vật liệu. Tích đúp vào đây chúng ta sẽ bỏ tràn form object và chúng ta xoay. Đấy, giữ ship. Mọi người nhìn thấy cái chất liệu của tôi chưa? Alo, Rồi ạ. được chưa? Đấy, đôi lúc mà làm thiết kế là như này. Và chất liệu của chúng ta là phải có cái gì nữa, hồi tỏ SC chỉnh lại tí, tích đúp vào, bỏ tràn form object ở đây, ấn OK. Thế là chất liệu tôi đã có, và lúc này sau khi làm xong bạn chỉ cần làm thao tác là bạn kéo xuống tí, tôi đã có vật liệu rồi. Đây là chất liệu, được không? Cũng tương tự như vậy thì cái vật liệu của chúng ta có thể làm từ cái gì, từ hình rất là đơn giản của các bạn. Ví dụ tôi chọn vào đấy, tôi sẽ copy sang này. Với cái biểu tượng này tôi sẽ giữ shift, tôi chọn vào đây. Đây là một cái biểu tượng mà các bạn khi chọn vào thì các bạn có thể trở thành những cái mác, cái tag trên quần áo đấy. Thì các bạn có thể làm được không? Thì ở đây ví dụ có thể là chất liệu tôi có thể từ một cái vẽ đơn giản thôi, tôi chọn vào đây, tôi chọn một cái nét vẽ rất là bình thường, và cái nét vẽ này thì tôi sẽ chọn một cái thao tác là một cái bút, đây, một cái bút này, pen select tool, và lúc này chúng ta sẽ kéo này, được không? Và sau khi kéo xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đây là cái nét vẽ của chúng ta có thể đi copy đâu đó tùy thuộc về bạn. Và tất nhiên là trong cái trường hợp này tôi sẽ chọn cho nó một cái nét, đó là nét màu đen. Nét màu đen xong rồi thì chúng ta sẽ phải làm gì ở đây? OK, tôi chọn vào đây, nét màu đen, được không? Và sau khi đã có nét màu đen xong thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta sẽ thu nhỏ cái đối tượng nét này bằng 0.5, thấy nhỏ chưa? Và sau khi đã có cái này xong thì chúng ta chỉ vất vào cái vật liệu của chúng ta là xong rồi. Chất liệu của chúng ta là những nét này. Tất nhiên cái phần thiết kế này của các bạn thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một giá trị, tích vào đây một điểm và đổ vật liệu bằng cách như sau nhá. Các bạn nhìn này, ví dụ trong trường hợp này tôi tích vào đây một cái, tôi chỉ cần chọn một sao, tôi chọn vào đây thì chữ của tôi thì sẽ là như này. Đây, tôi kéo ra ngoài cho bạn xem chữ đây. Và cái chữ này thì các bạn sẽ thấy là độ to nhỏ, thì tôi ấn vào SC là độ to nhỏ, tôi tích đúp vào đây thì tất nhiên tôi sẽ bỏ tràn form object đi. Và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi sẽ làm sao, đây là độ to nhỏ theo chiều ngang ở đây, bạn thấy nhá, tôi thu hẹp lại. Và sau khi thu hẹp lại tôi ấn OK thì tôi có được cái hình. Lúc này tôi ấn vào giờ xoay vật liệu, và biểu tượng xoay vật liệu thì tôi chọn vào đây, tôi ấn vào shift, tôi quay đấy, có thể xoay ngang như này, tôi ấn vào tràn form object, tôi ấn OK. Thì các bạn có nhìn thấy là lúc này tôi có một cái chữ tôi có thể được như này không ạ? Vâng ạ. Và cái chữ này thì các bạn có thể được quyền chọn multi nha, các bạn muốn, nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn có thể được quyền Ctrl C và Ctrl S. Ctrl C, Ctrl S là copy lên trên, và tôi được quyền đổ cho nó cái màu. Và màu này thì tôi có thể chọn một cái màu xanh hoặc là màu trắng. Tôi Shift X được quả. Shift X là gì? Đảo ngược cho nhau, Shift X này. Nha các bạn nhìn này. Tôi sẽ đổ một cái màu. Rồi tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng là màu trắng. Tôi chọn vào hòa trộn là bình thường. Tôi ấn vào biểu tượng là màu trắng đây. Ngoài tôi ấn Shift X thì có phải là trở thành viền không? Và sau khi đã trở thành viền thì tôi được quyền sao? Đặt lệch đi một tí. Câu chuyện của chúng ta nó sẽ là như này này. Được không ạ? Đây cũng là một cách. Và tất nhiên là chất liệu của bạn có thể tự tạo ra bằng cách gì nữa. Các bạn có thể tạo ra cho tôi bằng những cái hình chấm. Ví dụ như đây là những hình chấm mà chúng ta có thể làm. Đấy, một cái chấm. Tôi chọn một cái màu đó là màu trắng. Đây, tôi chọn màu trắng cho các bạn dễ nhìn nhá. Rồi, ok, chọn cái này. Bỏ cái viền đi. Sau đó bạn vẽ cho tôi một cái khung hình, bởi vì bản chất của cái này nó rất là giống viên gạch hoa nên các bạn sẽ chọn này. Cái này không có màu. Sau khi đã chọn xong tôi giữ shift, tôi chọn cả hai và bắt đầu tôi sẽ làm cái thao tác như sau. Tôi cầm kéo vào đây, tôi đã có chất liệu. Và sau khi đã có chất liệu xong thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi sẽ cần chọn vào đây, tôi sẽ chọn cho các bạn xem bằng cách tôi chọn vào đây, tôi bỏ cái này đi, cái này kéo xuống, chúng ta chọn là Shift X. Lúc này các bạn sẽ thấy là tôi tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chất liệu này, cái chữ của tôi sẽ này trở thành những cái chấm này. Các bạn nhìn thấy chữ của tôi chưa? Thành chấm chấm. Rồi ạ. Và tôi muốn cái chấm tôi nhiều hay là ít nó tùy thuộc vào giá trị là SC. Chỉnh vật liệu thì có phải chọn vào transform object thì có phải như này không? Và chúng ta chỉ cần nâng lên tí, nâng đến tầm nào cho phù hợp thì các bạn sẽ chọn vào. Thì chữ này có thể chọn vào ca nhạc, các bạn có thể chọn vào phương thức này. OK, thì đây là cái chữ mà chúng ta có thể tạo ra những cái vật liệu như vừa rồi. Tiếp theo các bạn sẽ chọn ở đây cho tôi, và tôi đẩy lên đây tí, tôi có một cái hình tiếp theo.
Ở chữ thì các bạn có thể là như vậy, vật liệu chúng ta có thể đổ được bằng cách như sau, là có những cái hình của chúng ta có thể đổ theo cấp độ nó hơi khoai hơn tí. Các bạn có thể chọn hình tròn. Đây là cái cấp độ hình tôi cũng rất thích cho nhà hàng. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu, đó là màu vàng và tôi civic. Với cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng phím me, tôi tích vào một điểm bên này và tôi xóa đi. Và sau khi xóa đi thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình tôi có mất rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ chọn cái biểu tượng này và tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ đưa vào vật liệu. Và sau khi đã vật liệu xong thì tôi sẽ làm đó Ctrl C và Ctrl F, chúng ta chọn vào vị trí đó là vật liệu chúng ta đã xong. Lúc này cái vật liệu chúng ta điều chỉnh ở cấp độ số 3 đó là gì? Chúng ta có thể tích đúc vào biểu tượng vật liệu đó và lúc này nó sẽ chui vào bên trong. Thì cách chui vào bên trong này thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó có tính năng sổ xuống và chúng ta số lệch. Nhìn thấy không ạ? Và sau khi số lệch xong thì bạn tích đúc vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chất liệu tôi trở thành cái này. Và cũng tương tự như vậy. Cái chất liệu của chúng ta làm sao? Chúng ta tích đúc vào đây, chúng ta được quyền copy đổ màu các kiểu luôn. Ở đây Ctrl C, Ctrl F, chúng ta thu nhỏ lại. Đó, các bạn nhìn thấy cái pattern của các bạn có thể là như này. Đấy, thấy chưa? Rất là chuẩn xác. Tôi chọn vào 50% opacity luôn. Ctrl C và Ctrl F thì rồi tôi thu nhỏ lại cho. Và tất nhiên tôi sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl F rồi chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Và lúc này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đặt này. Đúng không ạ? Ok, chúng ta chọn này. Và sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vật liệu tôi đã có sự thay đổi. Đấy, vật liệu nó làm như vậy. Rồi cũng có thể là có những cái vật liệu mà chúng ta không phải bất phụ thuộc vào cái này nữa, chúng ta sẽ copy cái này cho tôi và đổ cái màu đó là một tí. Ok, chọn một tí đi, chọn 100 chấm. Cái này thì các bạn sẽ bỏ đi cho tôi. Đấy. Thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn cái này đúng không ạ? Tôi sẽ copy cái này và tôi biến nó trở thành vật liệu. Ok, tôi chọn cái này. Và sau khi đã có vật liệu xong tôi đổ Ctrl C, Ctrl F và tôi đổ vật liệu đó. Không phải tôi thích vật liệu này được không thì tôi tích đúc vào đây, tích đúc vào vật liệu. Thế được quyền làm sao? Tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F thêm đổ nữa. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn một vật liệu thôi. Đấy. Chúng ta ấn vào Ctrl G và tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F, tôi được quyền copy vật liệu tôi ra đây. Tôi được quyền thu nhỏ lại. Và tôi có thể được quyền là xoay ở cấp độ như này. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây là tôi sẽ đặt vào vật liệu của tôi như này. Đấy nhá. Và nhìn nhá, và lúc này tôi sẽ đẩy lui sang bên tay phải một tí nữa. Và lúc này các bạn hãy giảm cường độ đi. Đấy nhá. Bạn nhìn này, lúc này tôi tích đúc làm màn ngoài màn thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của tôi sẽ như này. Đấy, cũng là một cách, nhưng mà tôi tích đúc lại một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn ở đây, tôi sẽ bỏ đi. Tôi ấn vào đây Ctrl C, Ctrl F, tôi thu nhỏ nó. Đây, ví dụ này tôi sẽ chọn là chúng ta sẽ phóng to thu nhỏ. Ok. Và lúc này sau khi các bạn chọn xong này, các bạn chọn cho tôi 50%. Đó, các bạn nhìn không? Và sau khi chọn xong này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là trang trí này. Tiếp theo các bạn có thể chọn vào đây trang trí tiếp theo, có thể chọn 30% nếu các bạn thích. Nha. Nhìn chưa? Ok. Và sau đó thì chúng ta tích đúc vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái vật liệu của tôi có thể trả tại nhà. Và sau khi chọn xong chúng ta ấn vào công cụ S và chúng ta tích đúc vào cái công cụ S đó thì cái vật liệu chúng ta cũng tương tự như vậy. Nó có sự thay đổi. Và sau khi đã có sự thay đổi xong rồi tôi ấn vào phím R là xoay vật liệu. Tích đúc vào đây xoay vật liệu. Và chúng ta sẽ đẩy xuống, lên trên xuống. Đấy, các bạn nhìn ra rồi vật liệu của chúng ta thiết kế có thể thấy được. Thay cho việc hôm trước thì chúng ta làm rất là vất vả cho ảnh chui vào, thì bây giờ đối với việc background các bạn chọn file, chọn vào biểu tượng là plate và chúng ta sẽ chọn một cái thư viện ảnh, chúng ta chọn gỗ. Rồi. Và sau khi tôi chọn vào gỗ xong thì tôi sẽ chọn với một cái chất liệu thôi, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi chọn chất liệu này. Và nguyên tắc nhé, để muốn cái ảnh trở thành vật liệu thì chúng ta phải làm bằng cách nào? Chắc chắn là chúng ta phải ngắt link đi. Rồi. Và sau khi đã ngắt link thì bạn chỉ việc cầm đối tượng này và kéo phát thẳng vào đây.
Thế là tôi đã có vật liệu, và sau khi đã có vật liệu xong thì chúng ta chỉ việc chọn là đối tượng ấn thẳng vào vật liệu, thế là xong. Nhìn thấy không? Nhưng lúc này khi đổ vật liệu sẽ xảy ra một vấn đề như sau, đó là vật liệu chúng ta tự chỗ này là không khít, và đã cái sự không khít này thì chúng ta phải làm bằng cách nào, được không ạ? Thì chúng ta sẽ có một chiêu thức như sau, đó là chúng ta tích đúp vào công cụ V, thì đó là chính tính năng, đó là điều chỉnh vật liệu. Và chắc chắn là khi điều chỉnh như này thì tôi khuyên các bạn, bạn đừng bao giờ ấn vào vị trí đó là gì, đó là transform object. Bỏ transform cầm lên tôi nằm chuột cho bạn xem. Ok, các bạn nhìn thấy tôi nằm chuột chưa? Nằm chuột như này thì có nghĩa là nằm chuột theo chiều ngang ấy, và cái vật liệu của bạn sẽ không bao giờ thay đổi. Đấy, xong rồi. Lúc này các bạn có thể cho nó cái vật liệu của chúng ta làm sao, có thể thu nhỏ lên trên này xuống dưới tùy theo cái tính chất của các bạn muốn đẹp hay xấu, đúng không ạ? Rồi, xong. Sau khi đã làm xong này thì chúng ta sẽ copy một cái đối tượng text nữa để làm gì, để làm hiệu ứng, bởi vì nếu lúc mà thực ra là Windows của chúng ta có thể làm được mọi thứ. Đây ạ, chúng ta sẽ phóng to, được không ạ? Rồi, có nhiều người bảo là thấy cái này các bạn có thể ấn vào S thì là công cụ bỏ transform object. Và sau khi transform object thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi sẽ thu nhỏ cái biểu tượng này làm tí. Cái chất nhỏ rồi nhưng mà chỗ này làm sao nó bị thiếu này, còn cái này dọc đây và ngang đây thì nằm chuột cái này lên, và thế rồi giãn ra như này, được chưa? Ok, hiểu cái chất liệu chưa? Alo. Rồi ạ. Rồi, sau khi đã làm xong đây rồi tôi hỏi bạn nha, nếu tôi có chữ này đây thôi, tôi chọn phát tôi đổ luôn cái chất liệu gỗ cho bạn xem, nhìn chất liệu gỗ tôi chưa? Alo, Rồi ạ. chất liệu gỗ chưa? Và sau khi đã có chất liệu gỗ như này thì bây giờ tôi hỏi bạn, nếu tôi chọn vào cái này, tôi ấn vào Ctrl C, ví dụ tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F này, tôi có hai cái này tôi sẽ chọn vào biểu tượng là multi. Đấy, multi thì có phải đậm màu, bởi vì là nõm xuống mà, đây là làm chữ nõm xuống đấy. Đó, rồi ok, cảm thấy này, chọn vào đây, đúng chưa? Và sau khi đã nõm xuống như này thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi tạm thời tôi bỏ ra ngoài này, tôi chọn vào này, tôi chọn vào đâu chữ này, tôi chọn vào effect, tôi chọn vào biểu tượng style, và tôi chọn vào biểu tượng là sao ạ? Tôi chọn vào biểu tượng là inner graph. Với cái này thì các bạn tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy cái inner graph của tôi nó có chữ là phát quang bên trong, nhưng lúc này tôi chọn vào multi là bên trong nó phải là màu gỗ đậm, tôi chọn vào đây, nhìn thấy không ạ? Alo, các bạn nhìn thấy chữ nõm xuống chưa? Rồi. Ok. Và sau khi mà đã làm xong thì cái này thì tôi ok, thế là tôi đã có một cái chữ nõm, và các bạn sẽ đặt cái vị trí bất cứ đâu, và tất nhiên là có thể thay được tên không, tất nhiên tôi sẽ thay tên tôi chứ, Khánh chẳng hạn. Rồi ok, nhìn em ạ, hiểu cái này chưa? Rồi. Thì chúng ta có thể là có rất nhiều những giải pháp dành cho chữ. Ok, tiếp theo với công cụ phím Maya mà tôi đã dạy cho bạn là có thể là gì, là có nghĩa là chúng ta có thể thiết kế logo, chơi hình rất là dễ dàng. Ví dụ như này, đây là một bài tập mà tôi đã từng làm cho rất nhiều bạn xem rồi, nhưng hôm nay tôi vẫn làm từ dùng phím Maya quét qua điểm từ đây trên. Rồi quét qua bên này tôi sẽ làm tiếp theo, chọn cái tất cả nhau là tất nhiên copy, rồi lại copy, rồi sau đó để bạn chỉ biết chọn một cái text đánh thẳng vào đây, thế là chúng ta đã có một cái chữ để chọn logo cho một thương hiệu về nội thất. Ok, tôi sẽ chọn ở đây. Mọi người nhìn thấy chưa? Đấy, ví dụ rất là đơn giản như này thôi. Thì câu chuyện của chúng ta đã tạo ra những phiên bản như thế này thôi, đúng không ạ? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi ạ.